Gia đình và bạn bè, những mối quan hệ đáng quý cần trân trọng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cuộc sống hối hả và vội vã, nhiều khi ta dễ dàng quên mất rằng gia đình và bạn bè là những món quà quý giá nhất mà ta có. Phật dạy rằng mọi mối nhân duyên trên đời đều không phải ngẫu nhiên mà có. Mỗi người đến với ta, dù là người thân trong gia đình hay bạn bè, đều là duyên lành mà ta cần trân quý. Tình cảm gia đình và tình bạn, nếu được vun đắp bằng sự chân thành và lòng biết ơn, sẽ trở thành nguồn sức mạnh giúp ta vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Câu chuyện về người mẹ và ngọn đèn. Có một câu chuyện kể rằng ngày xưa, trong một ngôi làng nhỏ, có hai mẹ con sống cùng nhau. Người mẹ đã già yếu, nhưng bà luôn dành trọn tình thương yêu cho con trai. Hàng đêm, bà thường thắp một ngọn đèn nhỏ trước khi đi ngủ, mong sao con trai có thể về nhà an toàn sau khi làm việc muộn. Một ngày nọ, người con trai trở về nhà trong cơn giận dữ vì công việc không suôn sẻ. Anh đã vô tình đập vỡ ngọn đèn mà mẹ anh vẫn thường thắp. Ngày hôm sau, khi anh tỉnh dậy, không thấy mẹ thắp đèn nữa. Bất giác, anh cảm thấy ngôi nhà trở nên lạnh lẽo và trống vắng. Đến khi tìm gặp mẹ, anh mới biết rằng mẹ đã âm thầm chịu đựng và không hề trách mắng anh, mà vẫn lặng lẽ chăm lo cho anh từng ngày. Phật dạy rằng gia đình chính là nơi mà tình yêu thương luôn hiện hữu, dù đôi khi ta vô tình quên mất điều đó. Như người mẹ trong câu chuyện, dù có bị tổn thương, nhưng bà vẫn dành trọn tình yêu thương cho con trai mà không oán trách. Tình cảm gia đình chính là thứ vĩnh cửu, là nơi nương tựa bình an nhất cho mỗi chúng ta trong cuộc đời. Gia đình, nơi bắt nguồn của sự chân thành. Phật từng dạy, không có nơi nào bình an bằng gia đình, không có tình yêu nào vô điều kiện bằng tình yêu của người thân. Trong vòng tay của gia đình, ta luôn được yêu thương, bảo vệ và che chở. Nhưng đôi khi, ta lại quên đi sự trân trọng đối với những người thân yêu. Chúng ta dễ dàng nổi giận, dễ dàng phán xét, nhưng lại quên mất rằng những người thân luôn ở bên cạnh ta, ngay cả khi ta không nhận ra. Phật dạy rằng lòng biết ơn chính là nền tảng để nuôi dưỡng mối quan hệ gia đình. Khi ta biết trân trọng những gì người thân làm cho ta, khi ta biết bày tỏ lòng biết ơn với cha mẹ, anh chị em, gia đình sẽ trở thành nơi mà ta luôn tìm thấy sự ấm áp và hạnh phúc. Tình bạn, sợi dây kết nối từ sự chân thành. Không chỉ gia đình, bạn bè cũng là những người mà ta cần trân quý. Phật dạy rằng tình bạn chân thành không phải là sự lợi dụng hay tính toán, mà là sự đồng hành qua những khó khăn, sự sẻ chia trong niềm vui và nỗi buồn. Một người bạn thật sự không chỉ là người cùng ta hưởng thụ niềm vui, mà còn là người sẵn sàng ở bên ta khi cuộc sống trở nên khó khăn nhất. Có một câu chuyện Phật giáo kể rằng ngày xưa, có hai người bạn thân cùng nhau hành trình qua một khu rừng. Trên đường đi, họ gặp phải một con gấu hung dữ. Một trong hai người nhanh chóng trèo lên cây để trốn, bỏ mặc người bạn của mình. Người bạn còn lại không thể trèo cây, nên anh ta nằm xuống đất, giả vờ chết để tránh con gấu. Con gấu tiến đến, ngửi khắp người anh ta rồi bỏ đi. Sau khi con gấu rời đi, người bạn trên cây trèo xuống và hỏi gấu đã thì thầm gì vào tai cậu thế. Người bạn trả lời, con gấu bảo rằng đừng bao giờ đi cùng những người bạn bỏ rơi mình trong lúc nguy nan. Phật dạy rằng tình bạn chân thành không phải là sự gắn kết chỉ khi thuận lợi, mà là sự sẻ chia và đồng cảm trong những lúc khó khăn. Bạn bè không chỉ là những người có thể giúp đỡ ta, mà còn là những người mang đến niềm vui và sự an ủi khi ta cần. Chân thành và lòng biết ơn, chìa khóa cho mọi mối quan hệ. Phật dạy rằng lòng chân thành và sự biết ơn là chìa khóa mở cánh cửa của mọi mối quan hệ. Khi ta đối xử với gia đình và bạn bè bằng sự chân thành, không tính toán, không giả dối, ta sẽ nhận lại tình yêu thương đích thực. Và khi ta biết ơn những gì họ đã làm cho ta, ta sẽ cảm thấy hạnh phúc và bình yên hơn trong tâm hồn. Hãy nhớ rằng
Gia đình là nơi khởi đầu của mọi niềm vui, và bạn bè là những người đồng hành trên con đường đời. Dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, nếu ta biết trân trọng những mối quan hệ này, ta sẽ luôn tìm thấy sự an lạc trong lòng. Câu chuyện về 3 cây nến. Có một câu chuyện kể rằng ngày xưa có 3 cây nến được thắp lên trong một ngôi nhà. Cây nến thứ nhất nói: ta là tình yêu, nhưng cuộc đời này có quá nhiều sự thù hận, ta không còn đủ sức để chiếu sáng nữa. Nói xong, cây nến vụt tắt. Cây nến thứ hai nói: ta là niềm hy vọng, nhưng cuộc sống này có quá nhiều thất vọng, ta cũng không thể tiếp tục sáng nữa. Và cây nến thứ hai cũng tắt. Chỉ còn lại cây nến thứ ba, nó vẫn tiếp tục cháy và nói: ta là lòng biết ơn. Dù cuộc đời này có bao nhiêu khó khăn, chỉ cần ta còn, mọi thứ có thể được thắp sáng lại. Cây nến thứ ba chính là biểu tượng của lòng biết ơn và sự chân thành. Khi ta biết ơn, ta có thể thắp sáng lại những mối quan hệ đã từng lụi tàn, có thể tạo dựng lại niềm tin và tình yêu trong gia đình và bạn bè. Phật đã dạy rằng gia đình là nơi trú ẩn cuối cùng của cuộc đời, và bạn bè là những người đồng hành quý giá. Dù cuộc đời có đổi thay, dù có bao nhiêu thăng trầm, tình cảm gia đình và bạn bè vẫn là điều quý giá nhất mà ta cần trân trọng. Hãy dành thời gian cho những người thân yêu, hãy bày tỏ lòng biết ơn và sống chân thành với họ. Khi ta trân trọng và bảo vệ những mối quan hệ này, niềm vui sẽ tự nhiên đến, và ta sẽ tìm thấy sự bình an trong tâm hồn. Nam Mô A Di Đà Phật. Tự tin và tự trọng, hành trình tìm về chính mình. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nhiều người trong chúng ta thường mãi miết tìm cách làm vừa lòng người khác, mong nhận được sự công nhận và khen ngợi từ xã hội. Nhưng Phật dạy rằng hạnh phúc đích thực không nằm ở việc làm vừa lòng tất cả mọi người, mà ở việc ta sống đúng với bản chất của mình, giữ vững tự tin và tự trọng. Tự tin và tự trọng chính là nền tảng vững chắc giúp ta đứng vững trong cuộc đời đầy biến động này. Câu chuyện về con sư tử và lũ cừu. Có một câu chuyện Phật giáo kể rằng ngày xưa có một chú sư tử con bị lạc đàn và lớn lên giữa bầy cừu. Mỗi ngày nó sống như một con cừu, ăn cỏ và sợ hãi trước những con thú săn mồi khác. Nó không biết mình thực sự là sư tử. Một ngày nọ, một con sư tử già tình cờ đi ngang qua và nhìn thấy chú sư tử con. Con sư tử già vô cùng ngạc nhiên khi thấy một con sư tử lại sống như cừu. Nó đến gần và nói: tại sao ngươi lại sống như cừu? Ngươi là sư tử, hãy tự tin và trở về với bản chất thực sự của mình. Chú sư tử con sợ hãi và nói: tôi không phải là sư tử, tôi là cừu. Con sư tử già liền dẫn chú sư tử con ra bờ sông và bảo nó nhìn vào mặt nước. Khi nhìn thấy hình bóng của mình, chú sư tử con mới nhận ra rằng nó thực sự là một con sư tử, mạnh mẽ và oai hùng. Phật dạy rằng mỗi người chúng ta đều giống như chú sư tử trong câu chuyện. Đôi khi, vì môi trường xung quanh, vì những lời nói của người khác, ta quên mất bản chất thực sự của mình. Nhưng chỉ khi ta tự tin, nhận ra giá trị của bản thân và sống đúng với bản chất ấy, ta mới có thể tìm thấy sức mạnh và hạnh phúc đích thực. Tự tin, nền tảng của mọi thành công. Phật từng dạy, tất cả sức mạnh và trí tuệ đều xuất phát từ bên trong mỗi con người. Sự tự tin không phải là sự kiêu ngạo hay tự mãn, mà là sự tin tưởng vào giá trị của bản thân, vào khả năng và nguyên tắc sống của mình. Khi ta tự tin, ta không cần phải tìm kiếm sự công nhận từ người khác, mà ta biết rằng giá trị của ta không phụ thuộc vào những lời khen hay chê bai. Cuộc sống có nhiều lúc đầy thử thách, có những khoảnh khắc ta bị cuốn vào những suy nghĩ tiêu cực, cảm thấy tự ti về bản thân. Nhưng Phật dạy rằng sự tự ti chỉ là một ảo giác. Ta cần tin tưởng vào chính mình và dùng lòng từ bi để đối xử với bản thân, không so sánh mình với người khác.
mà sống trọn vẹn với con đường của mình. Tự trọng, giữ vững nguyên tắc sống. Phật dạy rằng tự trọng chính là sự giữ vững nguyên tắc và giá trị của bản thân, dù cho thế gian có thay đổi thế nào. Khi ta biết tự trọng, ta sẽ không dễ dàng bị lung lay bởi những lời chỉ trích hay bị cuốn theo đám đông chỉ để làm vừa lòng người khác. Có một câu chuyện kể rằng ngày xưa có một vị thiền sư sống ẩn dật trong núi. Danh tiếng của ông lan truyền khắp nơi và nhiều người đến tìm gặp để học hỏi. Một ngày nọ, có một người giàu có đến gặp ông và đưa ra một món tiền lớn, mong muốn nhận được sự chỉ dạy đặc biệt. Vị thiền sư mỉm cười và từ chối, nói sự giác ngộ không thể mua bằng tiền bạc, mà chỉ có thể đạt được bằng sự chân thành và lòng kiên nhẫn. Người giàu có cảm thấy bị xúc phạm và rời đi. Nhưng vị thiền sư vẫn giữ vững nguyên tắc của mình, không để tiền bạc hay danh lợi làm lu mờ đạo hạnh của ông. Phật dạy rằng tự trọng không chỉ là giữ vững lòng tin vào bản thân, mà còn là giữ vững những nguyên tắc, giá trị sống mà ta tin tưởng. Dù cuộc đời có đầy cám dỗ, dù xã hội có áp đặt nhiều tiêu chuẩn, ta vẫn cần giữ lấy sự chân thật, sống đúng với bản chất của mình. Không cần làm vừa lòng tất cả mọi người. Phật dạy rằng không ai có thể làm vừa lòng tất cả mọi người. Cuộc sống này luôn có những ý kiến trái chiều, có những lời khen và chê. Nhưng nếu ta cứ mãi cố gắng làm hài lòng tất cả mọi người, ta sẽ đánh mất chính mình. Hãy nhớ rằng ta chỉ cần sống đúng với con người thật của mình, giữ vững sự tự tin và tự trọng, đó mới là điều quan trọng nhất. Có một câu chuyện kể rằng ngày xưa có một người cha và con trai dắt một con lừa đi qua làng. Ban đầu, người cha ngồi trên lưng lừa và con trai dắt lừa. Người dân làng thấy thế và chỉ trích, thật không công bằng, sao người cha lại ngồi trên lưng lừa mà để con trai phải đi bộ. Nghe vậy, người cha và con trai liền đổi chỗ cho nhau, con trai ngồi trên lưng lừa còn người cha đi bộ. Khi họ đi qua làng khác, người dân lại nói thật không có đạo lý, sao đứa con lại ngồi trên lưng lừa mà để người cha lớn tuổi phải đi bộ. Nghe vậy, hai cha con quyết định cùng ngồi trên lưng lừa. Nhưng khi đến làng tiếp theo, người dân lại chỉ trích hai người thật nhẫn tâm, sao lại để con lừa tội nghiệp phải chở cả hai người. Cuối cùng, cha con quyết định cả hai đều đi bộ và dắt lừa. Nhưng ngay khi họ bước vào làng cuối cùng, người dân lại cười và nói thật là ngốc, sao có lừa mà không cưỡi. Phật dạy rằng ta không thể làm hài lòng tất cả mọi người, và không cần phải cố gắng để làm điều đó. Điều quan trọng nhất là sống đúng với chính mình, giữ vững sự tự tin và nguyên tắc mà ta tin tưởng. Phật đã dạy rằng sự tự tin và tự trọng là nền tảng của sự an lạc và hạnh phúc. Khi ta biết tin tưởng vào bản thân, biết giữ vững giá trị và nguyên tắc của mình, ta sẽ không bị cuốn theo những lời phán xét hay áp lực từ xã hội. Hãy sống chân thật, sống đúng với bản chất của mình, không cần phải cố gắng làm hài lòng tất cả mọi người. Chỉ cần giữ vững sự tự tin và tự trọng, ta sẽ tìm thấy con đường dẫn đến sự an yên và hạnh phúc trong tâm hồn. Nam Mô A Di Đà Phật.